Bài thơ 10 quả trứng tròn. 10 quả trứng tròn. Mẹ gà ấp ủ. 10 chú gà con. Hôm nay ra đủ. Lòng trắng lòng đỏ. Thành mỏ thành chân. Cái mỏ tí hon. Cái chân bé xíu. Lông vàng mát dịu. Mắt đen sáng ngời. Ơi chú gà ơi, ta yêu chú lắm. Thả đĩa ba ba, chớ bắt đàn bà. Phải tội đàn ông, cơm trắng như bông. Gạo tiền như nước, đổ mắm đổ muối. Đổ chuối, hạt tiêu. Đổ niêu nước chè. Đổ phái nhà nào, nhà ấy phải chịu. Thỏ và rùa. Có một chú thỏ và một chú rùa. Buổi sáng 6 giờ cùng nhau đi học. Chú rùa nặng nhọc, biết tính đường dài, đi thẳng một hơi, đến trường không chậm. Còn anh bạn thỏ nhảy nhót hát ca, đuổi bướm hái hoa, quên giờ lên lớp, tùng tùng chống đánh. Thỏ chạy quáng quàng, chân vắt lên vai, đến trường vẫn muộn. Cò con sạch sẽ đứng ở bờ sông, rỉa cánh rỉa lông, kỳ chân cò mò. Một con quạ nhỏ lười tắm bẩn hôi, đến rủ đi chơi, lắc đầu cò nói: tôi còn tắm gội, chẳng muốn đi đâu. Quạ bảo tội gì, rét mà cũng tắm. Dương đôi cánh trắng, cò trả lời ngay: tôi tắm hằng ngày, thơm tho sạch sẽ, cánh lông đẹp đẽ, ai cũng yêu tôi. Lười tắm bẩn hôi, không ai yêu quạ. Bài thơ Mẹ mẹ ơi cô dạy. Mẹ mẹ ơi cô dạy, phải giữ sạch đôi tay. Bàn tay mà dây bẩn, xách áo cũng bẩn ngay. Mẹ mẹ ơi cô dạy, cãi nhau là không vui. Cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Em lên 4, đã lớn rồi. Em không giỏi, không quấy nữa. Em tắm rửa, chẳng dày lâu. Mẹ đi đâu? Em không khóc, giờ tan học. Em về nhà, không la cà. Chơi ngoài phố, bà và cháu. Bé ơi, mau thức dậy, tập thể dục với bà. Hai bà cháu chúng ta sống vui và sống khỏe. Bài thơ Đôi bàn tay nhỏ. Đôi bàn tay nhỏ lướt trên phím đàn, bài nhạc ngân vang trong chiều yên ả. Đôi bàn tay nhỏ giúp ông giúp bà, giúp mẹ giúp cha, làm nhiều việc tốt. Đôi bàn tay nhỏ viết dòng chữ xinh,
trang giấy trắng tinh. Điểm 10 thắm đỏ. Đôi bàn tay nhỏ. Còn biết nhiều điều. Ai cũng mến yêu. Đôi bàn tay nhỏ.